Nãy giờ nó cái lời thấy khá nó này thiệt ừ nó phải mẹ nó đang ngoài chui sao mình rồi bữa đó xíu vậy mình sẽ làm cái lời hết anh nãy giờ nó cái lời thấy khá nó đây bây giờ sao đây ta luôn rồi pai tầng sĩ cam rồi tầng sĩ cam để thằng hết hả tâm mơ một tâm đã mơ một tâm nè con cây nên đây hai con cây vậy rồi
anh mến mà mến bay con mà ơi mà mến bay con có đây con trai rồi. Đây là món thôi. Đây mua là phi món này, phi món kia, phi món to rồi. Đây, mà món đọc mà, món phi món muối, phi món buồn, bay món, cà lia bùn muối, bùn bay quan. Ba Phi một gram ba apple nó orange nó banana ok đây tiếp vài miếng nên nắng khô nó phải mà nó thôi mua bên chết đi đấy lạ o thế rồi nụ tình bề cha hát chim hát đây thao ấy anh ấy pram pon bốn này đóng pram pon bốn Mày tốn à ấy là ăn lấy hả cái gì anh ông ấy buồn rồi
đã ra can phần làm lấy không á quy man hẻm cuốn xô bong mới má khóc đấy đôi cái này anh nấu có con Oh my god. là cô với oi kì ủa apa cowok oi vô con đi rồi lạ ông này Là không gì coi vô. hồi đau mà ngay bên khơi nhây muối ấy. Meu Deus, quanto treino! Em non bây giờ nó đã can chẳng vậy mà đã mình cung phải ai nè tiền đây thôi không đây là món ba hả có thăm mấy lần mua nó còn này can rồi giờ sai mua cần một hàng nữa sai nha mua đọc lên rồi ok
này. Vậy, Hà Lan không mà. Con